Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 4 tháng 6 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 8. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8, 6, 0. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7946, 9425, 9204. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5252. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 51403, 03058, 02378, 83624, 93123, 29168, 26640. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 32101, 35138. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 00840. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 27148. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 560921. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 560921.